Chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm lam booster nha. Và nguyên liệu thì đây là có cục lam bằng kem sữa nha các bạn. Mà phải làm cho dẻo mới được. Đây này thì cũng khá là đơn giản, lam bình thường thôi nha các bạn. Đây, cục này thì mình làm khá là dẻo. Rồi và bịch super lay nha. Đây màu xanh nha các bạn. Mình có 2 bịch đất super lay lận. Bạn quyền lấy một bịch màu hồng rồi các bạn. Mình sẽ làm màu xanh. Rồi mình sẽ lấy ra trộn nha, để mình phủi chỗ này hơi nó dơ. Này thì làm bằng kem sữa, nước với với activator thôi nha các bạn, cũng khá là đơn giản. Màn hình lúc nào cũng hơi cháy, mong các bạn thông cảm. Dẻo luôn á. Và super lay thì mình mua các bạn mua ở đâu cũng có chứ. Rồi mình sẽ trộn mỡ này ra nha. Bình này chỉ có 5k thôi. Các bạn mua ở đâu cũng có, cửa hàng á, cửa hàng đồ chơi các bạn. Mình sẽ trộn thử nửa bịch thôi. Super đây thì rất là dẻo nè các bạn. Nữa em cậu nữa em má ba lỗi rồi. Wow, rất là đẹp luôn nha các bạn. Quên tại vì á em muốn chơi trò chơi mà em quên hai rồi. Bạn Quyền cũng đang quay video nữa đó các bạn. Nó rất là dẻo luôn. Nếu bạn nào muốn mua lam booster thì hãy để dưới comment nha. Xin lỗi rồi các bạn, thầy ồn nha. Xin lỗi với các bạn nha, em mình khóc. Bạn Quyền nó chọc bạn Duyên em mình á. Dẻo luôn. Dẻo luôn. Và dẻo luôn các bạn. Dẻo luôn các bạn. Nó đã thành booster rồi nè các bạn. Dẻo luôn á. Mình sẽ trộn thêm một miếng nữa. Nếu các bạn nào muốn mua super lay thì hãy để dưới comment luôn nha, mình sẽ nhập về. Bịch chỉ có 5k thôi, rất là rẻ. Mình bán lên 1.000 thôi đó. Không có mắc cho mấy bạn nha. Muốn mua thì 6k một bịch. Em bán lên 1.000 chứ không thì lỗ chết. Có màu xanh thì rất là đẹp luôn các bạn. Giống butter luôn á.
có điều nó hơi cứng một xíu không. Này là booster mình chơi nó rất là đã. Hay dính thì các bạn cho up video rồi. Dẻo luôn các bạn. Làm bằng hồ thì em có được nha các bạn, chỉ có cây sữa làm được thôi. Hồ thì nó để cho sức lây vô nó hư đó các bạn. Bạn nhớ đăng ký kênh nha. Em mới ra video nên ít người đăng ký lắm. Thêm miếng đi nha. Mình trộn mới có nửa bịch thôi là mà đã lại cũng dẻo rồi đó. Khá là đã luôn. Nó đã dẻo rồi nè các bạn. Em mình bị xàm, nó xàm lắm các bạn. Dẻo. Video này các bạn nào biết quay trực tiếp không thì hãy chỉ mình nha. Mình cũng muốn quay trực tiếp để trả lời cái câu hỏi các bạn đưa ra mà không biết quay, ngu lắm các bạn. Dẻo quá luôn á. Quà đã thành ra booster rồi. Tiếng rất là bự. Wow, video của mình đến đây là hết. Nếu các bạn thích thì hãy cho mình một like. Đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè nữa nhé. Xin chào và hẹn các bạn video sau. Bye bye.